Hello, xin chào các bạn nha. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Kiến thức quân sự của mình. Hôm nay mình xin giới thiệu với các bạn về tập 4 của khẩu súng Tiểu Liên AK-47. Tập 4 mình sẽ làm về nguyên lý hoạt động của súng Tiểu Liên AK-47. Các bạn ai mới tham gia kênh thì chưa xem tập 1, tập 2, tập 3 thì nhớ đăng ký kênh và vào danh sách phát vũ khí bộ binh của kênh để theo dõi các tập còn lại nhé. Sau đây mình sẽ hướng dẫn cho các bạn chi tiết về cái nguyên lý hoạt động của súng. Đầu tiên mình sẽ giới thiệu về cái khẩu súng AK này là gồm có hai cái chế độ bắn. Chế độ thứ nhất là bắn phát 1 và chế độ thứ hai là chế độ bắn liên thanh. Đây như các bạn thấy chúng ta đây là cần hạn định phát bắn hay còn gọi là khóa an toàn. Đấy, nó có hai chức năng khóa an toàn và cần hạn định phát bắn. Đây như chúng ta đang thấy là chúng ta đang để nấc phát 1. Đây là nấc liên thanh, chúng ta kéo nấc liên thanh. OD là phát 1 nhé. OD phát 1 theo đây là ký hiệu của chuẩn đấy, của súng AK-47 của nước Nga ấy. Đấy. AB là liên thanh. Đấy. Khi chúng ta kéo đây, khi chúng ta kéo này hết, kéo cần hạn định phát bắn lên hết là thành khóa an toàn, khóa lại. Với trường hợp là chúng ta không sử dụng súng trong quá trình hành quân di chuyển và không dùng đến súng thì chúng ta khóa lại cho nó đảm bảo an toàn chống cướp cò. Đấy. Khi chúng ta bắn thì chúng ta sẽ mở khóa an toàn ra. Nếu mà bắn phát 1 thì để chế độ phát 1, bắn liên thanh để chế độ liên thanh. Đấy, phát 1 liên thanh. Rồi, chúng ta sẽ để chế độ phát 1 và chúng ta sẽ bắn nha. Bóp cò, đấy. Phát 1 liên thanh này. Liên thanh thì chúng ta nhấn tay và giữ tay vào cò nó sẽ liên thanh. Đấy. Cho tới khi hết đạn luôn, bỏ tay ra. Thay băng đạn mới. Phát 1 thì bóp từng phát 1 rồi lại bỏ tay ra rồi lại bóp phát 1. Đấy. Liên thanh. Liên thanh thì đây. Ngoài ra súng AK chúng ta có thể bắn 2 phát 1, điểm xạ 2 phát 1. 2 phát 1. Tại vì khi mà chúng ta bắn liên thanh như thế này thì quá trình là súng rất là giật, nòng súng sẽ đi lên trời luôn đấy. Đạn các thứ nó bay hết lên trời đấy, nếu mà không chặt nó bay tứ tung rồi đấy, độ chính xác nó rất là kém. Vì thế các cụ ngày xưa chúng ta thời kháng chiến chống Mỹ là hay sáng kiến ra là cái bắn điểm xạ là 2 phát 1. Đó, chúng ta nhấp tay khoảng tầm 0,5 giây rồi lại bỏ ra luôn thì nó sẽ được khoảng 2 phát. Đó, như thế bắn như này sẽ giúp cho súng bắn chuẩn hơn. Đỡ giật hơn. Đó, điểm xạ, các cụ hay điểm xạ. Các cụ ngày xưa sáng tạo lắm các bạn ạ. Còn đến thời chúng ta này học hỏi lại nhiều thôi. Còn mình cũng dựa những kiến thức mình biết vào những cái phần mềm mình sẽ giới thiệu lại cho các bạn. Đây là cái phần mềm Warbull, phần mềm chuyên về súng của Mỹ, nổi tiếng thế giới. Các bạn theo dõi kênh của mình là sẽ rất là chất lượng rồi đấy. Rồi sau đây mình sẽ đi sâu vào cái hoạt động của súng nha. Đây, ta để chế độ nhìn xuyên thấu luôn. Đó, các bạn thấy không? Xuyên thấu. Okay. Rồi, chúng ta để nó chậm lại và để phân tích nó dễ. Rồi. Khi mà chúng ta đã mở khóa an toàn, kéo cần hạn định phát bắn về theo ý muốn của mình là phát 1 vào liên thanh thì chúng ta bóp cò thôi, nhắm vào mục tiêu bóp cò thôi. Đây, bóp cò. Bóp cò. Đấy. Quá trình bóp cò thì cái lẫy cò này nó sẽ giải phóng cho cái búa đập. Đây là cái búa đập nha. Nhờ lò xo búa này, nhờ cái lò xo búa này nó sẽ đẩy búa đập vào kim hỏa.
Đây, đập vào kim hỏa. Các bạn nhìn kỹ nhá, đây kim hỏa nó sẽ tác dụng đâm vào cái hạt lửa sau cái hạt lửa sau cái vỏ đạn này, sau cái cắt tút này nhá, vỏ đạn. Khi hạt lửa cháy thì sẽ đốt cháy cái liều thuốc phóng ở trong cái vỏ đạn này. Thuốc phóng cháy sẽ tạo ra áp suất và nhiệt độ cao, đẩy đầu đạn di chuyển trong miệng nòng, ăn vào rãnh xoắn để giúp đạn chuyển động quay, ổn định đạn trên đường bay. Khi mà đạn di chuyển nhá, đạn di chuyển đến chỗ vị trí này, đấy các bạn nhìn cái chuột mình là thấy vị trí này, thì một phần cái thuốc sẽ đẩy đầu đạn bay ra khỏi nòng và mục tiêu. Phần còn lại một phần cái thuốc nhỏ sẽ được trích qua thành nòng và đi lên, tác dụng vào đầu piston sẽ đẩy piston lùi lại, đẩy piston nén ép lò xo, lùi lại. Đồng thời là bệ khó nòng và khó nòng cũng lùi lại và rút hất vỏ đạn ra ngoài, rút hất vỏ đạn bay ra ngoài. Sau khi khó nòng lùi hết cỡ về sau thì dưới lực đẩy của lò xo sẽ đẩy bệ khó nòng và khó nòng đi lên. Đồng thời là cái mấu ở dưới cái khóa nòng này nó sẽ đẩy vào cái đít viên đạn mới và đẩy viên đạn vào buồng đạn, đẩy viên đạn mới vào buồng đạn. Đấy. Còn sẽ xoay và khóa chắc lại. Đấy, chuyển sang phát bắn thứ hai, khóa chắc lại. Sau bắn thứ hai thì chúng ta cũng như thế thôi, bóp cò và nó sẽ hoạt động như vậy thôi. Bắn phát 1 thì cứ bóp cò rồi nhả ra, rồi bóp cò lại nhả ra. Còn chế độ liên thanh thì chúng ta sẽ cho ở nấc định phát bắn này. Ví dụ là nãy là đang ở phân 1 nha, liên thanh này chúng ta cho lên liên thanh này. Đấy, rồi cho chế độ nhìn xuyên thấu, cho chế độ chậm lại để quan sát. Rồi khi liên thanh chúng ta cứ bóp cò đó, chúng ta bắn liên thanh bóp cò và để tay cò giữ nguyên như vậy. Đấy, không bỏ ra thì quá trình nó sẽ lặp đi lặp lại. Đấy. Nó hoạt động thì như kiểu bắn phân 1 đấy nha các bạn nhé, chỉ là mình để giữ tay cò nó sẽ liên thanh. Còn cái bộ phận để mà tại sao nó liên thanh được hay tại sao phân 1 được thì nó nằm ở cái bộ phận cò này. Đấy. Nếu các bạn muốn tìm hiểu sâu hơn thì mình sẽ giải thích rất là lâu luôn, tại vì cái này nó rất là khó, giải thích rất là lâu. Đây là video mình muốn giới thiệu cho các bạn là hiểu biết bình thường thôi. Còn chuyên sâu hơn thì là các chuyên gia nghiên cứu hay là học trong các trường quân đội sẽ nghiên cứu sâu hơn. Còn nếu các bạn có nhu cầu nghiên sâu hơn thì bảo mình đưa vào bình luận nhé, để mình giới thiệu cho các bạn. Lâu rồi video sẽ dài hơn, mình mới làm video này cũng mong kênh phát triển là tốt. Mong các bạn đăng ký kênh, ủng hộ kênh, bật theo dõi để đón chờ những video tiếp theo của mình. Nhiều khi kênh mới mà làm dài quá người ta vào xem nó chán thì họ cũng hay thoát ra, nên cho mình kênh của mình nó gọi là cái YouTube nó lại phân tích là cái độ giữ người dùng nó lại không được cao, nên là mình chỉ làm video khoảng tầm 15 phút đổ lại thôi. Sau này mà đã có nhiều khán giả thì mình sẽ làm những video mà dài hơn, ví dụ 30 phút hay 1 tiếng là mình phân tích hết toàn bộ từ cái cử chỉ hành động nhỏ nhất luôn. Đấy. Ok, sau đây mình sẽ quay ra cái chế độ này nhá, chế độ cắt xén.
Đây, cắt xén, mình sẽ cắt xén nhá, và mình sẽ nói lại cho các bạn một lần cho các bạn hiểu rõ nhá. Đây, mình trình bày lại cái hoạt động cho các bạn thấy rõ hơn ạ. Đấy, mình trình bày rất là kỹ luôn đấy. Ok, khi mà rồi, khi chúng ta bắn, ta mở khóa an toàn để ở liên thanh hoặc là phát 1. Đây, để phát 1. Tôi bóp cò nhá. Rồi, chuyển sang chế độ xuyên thấu cho các bạn nhìn. Khi chúng ta bóp cò, lõi cò sẽ đi xuống và búa sẽ được giải phóng, búa đập sẽ được giải phóng. Dưới tác dụng của cái lò xo búa này sẽ đẩy búa đập đi lên và đập vào kim hỏa trong này nhá, bên trong cái này nhá. Kim hỏa sẽ đập vào hạt lửa đây. Đấy. Vào hạt lửa đây nhá. Đấy, hạt lửa sẽ cháy và đốt cháy thuốc phóng ở trong cái vỏ đạn. Đây, vỏ đạn đây. Thuốc phóng cháy sẽ tạo ra áp suất lớn và nhiệt độ cao, đẩy đầu đạn bay ra khỏi miệng nòng. Khi đầu đạn di chuyển đến vị trí qua lỗ chiết khí một tẹo thì đầu đạn và một phần khí lớn của khí thuốc sẽ bay ra khỏi nòng. Đây các bạn thấy không? Rất là bay ra khỏi nòng đấy, tóe lửa đầu nòng luôn. Một phần nhỏ của khí thuốc sẽ được trích qua cái lỗ thành nòng này và lên cái piston. Nó sẽ đẩy piston lùi lại. Đẩy piston lùi lại và nén ép lò xo. Đẩy piston lùi lại, nén ép lò xo. Đồng thời là cái khóa nòng sẽ rút cái vỏ đạn này nhá, rút ở trong này hất ra đây, gặp cái mấu hất vỏ đạn thì vỏ đạn sẽ bay ra ngoài. Đấy. Khi mà khóa nòng lùi hết cỡ ấy, phía sau ấy, thì dưới tác dụng của lò xo đẩy lên thì khóa nòng sẽ đi lên. Đồng thời nó sẽ đẩy cái viên đạn mới ở trong cái hộp tiết đạn lên vào buồng đạn. Đấy, vào buồng đạn. Ok, và nó đóng khóa nòng lại. Đấy. Và quá trình bắn nó tiếp diễn thôi. Chúng ta phát một cái bóp liên tục vào đây thôi là nó sẽ bắn được phát một. Còn để liên thanh là chúng ta kéo cái cần hạt định xuống thôi. Đấy, các bạn có hiểu không ạ? Đó, nếu mà các bạn có ý kiến đóng góp gì thì cứ bình luận ở dưới video cho mình nhá. Kênh của mình mới này, mình cũng rất mong các bạn đóng góp ý kiến để mình phát triển kênh được tốt hơn. Và những ai mà chưa hiểu kỹ hơn thì cứ hỏi mình để mình giải thích được kỹ hơn. Còn những bạn nào mà đã từng xem qua video ở đâu rồi thì các bạn ấy sẽ hiểu dễ hơn đấy. Các bạn nào mới vào thì chắc là mình giới thiệu từ nãy giờ các bạn cũng sẽ rất là hiểu rồi đấy. Mình giới thiệu tỉ mỉ như thế các bạn đúng không? Đấy, ok, bắn này, liên thanh thay đạn đã. Lắp lê vào cho đẹp. Đấy, khẩu AK nguyên bản của Nga này thấy không, nó có lắp lê đẹp như này. AK nguyên bản này lắp lê. Ok, chúng ta bắn liên thanh nhá, bóp cò này. Liên thanh luôn, hết cả băng đạn luôn, hết luôn, thay băng, cho băng mới vào. Ok, thử lại nữa nhá, điểm xạ này. Đấy, điểm xạ này. Bóp cò lại nhả ra, bóp rồi lại nhả ra, không phải mấy giây thôi, cái này vẫn là nhiều rồi. Đấy, điểm xạ rồi, liên thanh cho hết đạn. Ok, khi không bắn nữa thì chúng ta khóa an toàn lại. Khóa nó lại. Đấy, khóa lại.
Ok, khóa lại và cũng là khóa lại video này luôn. Đấy. Vâng, xin chào và hẹn gặp lại các bạn nhé. Các bạn nhớ đăng ký kênh và ủng hộ mình nhé. Like, share, bình luận, ủng hộ mình. Giới thiệu cho bạn bè về kênh của mình. Đấy. Sắp tới mình sẽ làm về nhiều lắm, nhiều thứ lĩnh vực của quân đội lắm. Các bạn đăng ký kênh và ủng hộ mình nhé. Thôi, xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.